Hôm nay tôi đến một lớp học mới. Lớp học rất sáng và sạch. Tôi cảm thấy hơi lo, nhưng cũng rất vui. Trong lớp có nhiều người, mỗi người đến từ một nước khác nhau, nên tôi thấy lớp học rất đặc biệt. Đầu tiên, tôi nhìn thấy một người Việt Nam. Bạn ấy ngồi ở bàn đầu và đang viết vào vở. Bạn nói bạn đến từ Hà Nội. Không xa bạn ấy là một người Thái Lan. Bạn ấy đang đọc một quyển sách nhỏ. Bạn ấy mỉm cười khi nhìn tôi. Ở bên trái lớp học, tôi thấy một người Trung Quốc và một người Đài Loan. Họ ngồi ở gần nhau và nói chuyện nhỏ nhẹ. Trên bàn của họ có nhiều bút màu và giấy. Phía sau lớp có một người Hàn Quốc. Bạn ấy đang xem bài học trên máy tính. Bên cạnh bạn ấy là một người Nhật Bản. Hai bạn đều rất tập trung. Tôi tiếp tục nhìn quanh phòng. Tôi thấy một người Mỹ đang đeo tai nghe. Gần đó có một người Anh đang viết bài. Bên cửa sổ là một người Pháp. Bạn ấy thích ánh sáng nên chọn chỗ ngồi có nắng. Tôi cũng thấy một người Đức và một người Úc đang xem tranh. Họ trông rất vui. Cuối lớp có một người Nga. Bạn ấy đang tô màu một bức tranh lớn. Tôi nghĩ lớp học này thật thú vị. Có nhiều người đến từ nhiều nước khác nhau. Mỗi người đều hiền và thân thiện. Tôi cảm thấy may mắn vì được học ở đây. Tôi muốn biết thêm về các nước và muốn kết bạn với mọi người. Hôm nay là một ngày rất tốt. Thank you so much for listening to this slow story, and let's discover more slow stories by downloading the app First Speak. You will be able to practice also your listening and your pronunciation on the app free every day. See you there.